Xin chào mọi người. Hôm nay mình đem đến với mọi người một cái khối mở rộng của Omron. Thì khối mở rộng này cái mã nó là CP1W40EDR. Thì khối mở rộng dành cho pin là CP1E, CP1H, CP1L, CP2E. Thì khối mở rộng này nó có 24 ngõ vào và 16 ngõ ra. Relay ha. Cái này có thể kích âm hoặc kích dương đều được. Thì ở đây mình có một cái cáp để kết nối qua pin LC. Ở đây mình có một cái con CP1H để mình test thử cho mọi người xem như cách đấu dây của nó ha. Thì trước hết để mở rộng của nó thì mình mở cái đẩy này lên, mình cắm cái cổng cái khối mở rộng vô ha. Khá là cứng nha mọi người. Rồi trên PLC thì nó có một cái rắc cái lỗ đây. Trên cái con CP1W40EDR này á thì nó có một cái rắc này thì nó có một cái chấu, một cái khớp cái ngàm nè. Cái ngàm này mình sẽ ghim vô đây. Cái này mình có cái ngàm nên mình không có thể ghim sai được, mọi người yên tâm nha. Ở đây mình có viết một cái chương trình ngắn để mình test thử cho mọi người xem. Đây nếu mà mình kích, nếu mà cơm á, trên cơm mình là cơm âm á, thì mình sẽ kích dương. Nếu mà cơm dương thì mình sẽ kích âm. Ở đây mình sử dụng cơm dương. Cơm dương thì mình sẽ đấu dây như sau. Cơm dương mình lấy từ nguồn dương bên đây, nguồn dương từ pin LC này mình đấu qua đây. Pin LC CP1H của mình là cái nguồn nó là nguồn DC24 ha, mình lấy nguồn qua luôn. Rồi mình bật cái này lên. Đây chân cơm nó là chân theo sơ đồ thì chân cơm sẽ là chân số 3. Chân số 3 ở dưới. Mình đấu cơm dương. Chương trình của mình thì mình viết là mình kích vào cái tiếp điểm số 0. Như là cái tiếp điểm này sẽ là 2.00 mọi người nha, 2.00. 2.0 là nó nằm chỗ này. 2.0 nằm chỗ này thì nó sẽ là chân số 3 ở trên. Rồi, mình sẽ nói về cái địa chỉ cái địa chỉ của nó ha. Mình sẽ zoom lên xíu, mình nói về cái địa chỉ của nó. Rồi, cái con PLC mình đó, cái bên cái ngõ vào này, con này cũng là 40 EO. Thì cái ngõ ra này cũng 40 EO luôn. Nó trùng hợp vậy thôi. Cái ngõ vào của nó thì sẽ bắt đầu từ CEO 0.00, có nghĩa là quật 0. Quật 0 ha, và quật 1. Thì tiếp theo của nó sẽ là quật 2 và quật 3. Sẽ bắt đầu từ 2.00 cho đến 2.11 là 12 bit. Ha, còn quật 3 của nó sẽ bắt đầu từ 3.00 đến 3.11 là 12 bit. Và mỗi bên 12 bit tức là 24 bit ngõ vào. 24 bit ngõ vào. Còn ngõ ra của nó, con ra có pin LC CP1H này, con này là X40 DT-D. Đây. Thì con này nó sẽ có ngõ ra, nó là 16 ngõ ra, bắt đầu từ CO 100 100.00 đến 100.07 là 8 bit. Cái quật ngõ ra tiếp theo là cái quật 101. Thì 101 bắt đầu từ 101.00 cho đến 101.07 là 8 bit ha. Mỗi bên 8 bit là 16 bit ngõ ra. Thì cái này sẽ tiếp theo. Ở đây là quật cái này là nó bắt đầu từ 100, đây là 101. Bên PLC là 100, 101 thì bên đây sẽ bắt đầu từ tiếp theo, nghĩa là 102 cho đến 103. CO 102 và CEO 103. Bên đây nó sẽ tương tự như vậy là 102.00 và 102.07 là 8 bit. Còn bên đây là 103, nó sẽ bắt đầu từ 103.00 đến 103.07 là 8 bit. Hai bên 8 bit là 16 bit ngõ ra của cái khối mở rộng này. Có nghĩa là mình sẽ đếm tiếp theo. Khi mình có nhiều khối mở rộng đi, ví dụ con này nó mở rộng đến 7 khối mở rộng thì mình cứ đếm, ví dụ như đây là quật 100, 101, 102, 103, 104 gì đó thì mình sẽ đếm tiếp theo luôn. Cho nên nó không có cụ thể ha. Khi mình tùy theo số lượng khối lượng mở rộng và tùy theo cái vị trí của cái khối đó mà nó sẽ có cái địa chỉ khác nhau. Cái con CP1W40EDR này á, cũng như các khối mở rộng khác thì mình không cần phải khai báo. Không cần phải khai báo trên chương trình ha, mình chỉ cần kết nối vô là tự nó sẽ nhận thôi. Rồi mình bắt đầu mình sẽ cấp nguồn, mình test thử cho mọi người xem nha. Mình viết một cái chương trình ngắn thôi để mình test thử thôi. Rồi mình sẽ nhấn nút ha. Đây mình có cái nút đây. Nó dịch bit thôi, mình viết cái chương trình ngắn để mình test thử cho cái đèn hiển thị cho mọi người xem. Thì ở trên đây nó có cái đèn hiển thị tương ứng với từng bit. Đèn thì nhìn khá là rõ, nhìn từ xa nhìn cũng khá là rõ. Mình có thể quan sát được cái nào đang tác động. Ở đây mình viết cái chương trình dịch bit thôi. Khi mà mình nhấn nút này thì cái
cái CEO mà 2.00 á, nó bằng 1 thì nó có dịch cái dịch cái giá trị 1 này vô cái ngõ ra của nó là 102.00 đến 102.07, 103.00 đến 103.07 thì cứ thế mà làm thôi. Còn khi mình nhấn nút nhả này nè, cái quạt mà cái bit mà 2.00 nó bằng 0 thì nó có dịch cái giá trị 0 nó vô. Thì mình sẽ thử cho mọi người xem. Ok mọi người, thì chương trình nó cũng không có gì, tại mình test thử thôi. Thì anh em nào có thắc mắc về cách đấu dây cũng như là các sản phẩm của Omron, con CB40ODR này thì có thể liên hệ với mình qua số Zalo. Anh em có mua hàng thì ủng hộ mình ha, nhớ like video này, subscribe kênh của mình để tạo thêm động lực cho mình. Cảm ơn mọi người.